Chiến cắn thôi, chiến đốt thôi. Chỗ này mới có nhiều này. Gì vậy á? Qua đường đây không đi.
Cái xào này anh dùng Không cần đâu. anh dùng cái này nhé. Ừ. Anh dùng cái này phụ. Ôi nhiều kiến lắm. Bánh đỏ nhỉ. Không chọc được. Cái này phải chọc rồi. Cho phải tìm lấy cho phải chặt cái khác. Cái này chắc sợ dụng ấy ạ nhỉ? Cho xuống đi. Em phải đỡ xuống. Kệ nó dụng. Nhưng nhiều kiến như thế. Trời ơi. Quả chín đỏ. Quả ngọt rồi anh ạ. Ngon rồi. Sợ kiến cắn thôi, kiến đốt thôi. Cái này em Lúc cắn này nhiều nó em bị vào sốt nó ạ. bầu cho mẹ nó. Sợ thật. Lấy lửa thì chịu. Khui mấy cái tổ mà nãy anh chặt. Không nó vẫn lại bỏ lại đi. Đấy, chặt xuống mà vẫn đầy kiến này. Đây Sao kiến. nó không rụng đi? Đốt. Quả thì rụng, kiến chả thấy rụng đâu. Đốt. Chỗ này mới có nhiều này. Có nhiều mà kiến nó bầu cũng nhiều vậy. Kiến nó bầu vào. Cái này mà không có kiến này nó còn chín nhanh nữa. Mà đầy kiến. Ta chẳng nuốt ạ. Ăn này là như là Vải nó phải như này. nhàng sốt vét với đầy thì hạt hết đấy. Khổ em. Nhạ. Bao nhiêu cân? Bãi cháu lên vai. Em về nha. Ừ.
Ăn vải bao tiền cân anh? Vải cho vải. Rồi. Bao tiền một cân nhá? Bao tiền một cân? Hả? Bán gì anh? Quay xong rồi để bán Vải. cô nhá. Quả gì đấy đấy? Vải á? Đây là về thật đấy. Đây đấy. Con đá anh ơi. Năm nghìn thôi ạ. Lại mình quay á. 5.000 này. Đấy thì 2 chú. Gì đây vải á? Vâng. Bao nhiêu Vải bà. 5.000 túi ạ. 50.000 túi á? 5.000. Nào cô lấy chục túi. Lấy chục túi cả. Này mày. Vâng bắt túi. À bà. Nhớ ân nhân. Ôi dồi ôi bà. Nằm đây sách rồi cô 5 túi đến đây. Ôi trời ơi. Vải. Đi qua đường đây. Bà nó mua à? Ăn được mà đang hỏi cho Em lại không sợ. Mày buông mày. mà đừng. Bán được chưa? Chưa. Cũng nó thanh niên ăn được nhưng mình già thì thôi. Em ơi. Nhớ để cho em một túi. Nhớ để cho em một túi nhé. Cái này rồi. Bao nhiêu em? Nó quay chỉ bán khoải cái. Nào có sẵn. Bà nó mua đồ bán. Lát nha. Con thử đi. Ôi chị này không thể bán chùa nha, lùng có đường hồ sới. Nó có phải rồi. Cái này là món mày. Món em biết được. Rồi đây nhá. Rồi em rồi. Bán bớt trắng bây giờ.
Nhung ơi, nhớ quạt để cháu nhá. Vâng. Vâng chưa phải. Mà cái xoài đấy nó chỉ Em hỏi bé em rồi. Em hỏi bé em đã em từ gì rồi. hỏi chưa? Không phải là đuổi cô đâu, nhưng mà cô vào không được. Ở đấy thì mấy khác người thôi, nhưng mà bố nhiều là vào buồn ngày nghỉ thôi. Thì anh ấy nói là ngon đấy.